upright, your tray table is secured, and your window shade is opened. May we remind you that for safety reasons, your mobile phones, receiver or transmitter devices, and portable electronic equipment must be switched off or switched to flight mode until disembarkation. Portable electronic devices not in use must be stowed in the overhead lockers or in the seat pockets in front of you during landing and taxi. Passengers are also requested to refrain from using the lavatories from now on. Thank you. Procure me safe for landing. Hà Nội trên tàu ok. Xuống đến sân bay rồi. Quý khách, máy bay vừa hạ cánh xuống sân bay quốc tế Nội Bài, thủ đô Hà Nội. Bây giờ là 3 giờ 5 phút chiều giờ địa phương, với nhiệt độ bên ngoài là 31 độ C. Quý khách vui lòng ngồi yên tại chỗ với dây an toàn được cài chặt cho đến khi máy bay dừng lại hẳn và đèn hiệu cài dây an toàn được tắt. Một lần nữa, quý khách không sử dụng điện thoại di động, máy thu phát sóng cho đến khi quý khách rời khỏi máy bay. Quý khách không được mở cửa máy bay khi không có yêu cầu của tiếp viên. Khi mở ngăn hành lý, quý khách lưu ý tránh làm rơi và bỏ quên các hành lý bên trong. Cơ trưởng Group Doctor, tiếp viên trưởng anh Tú, phi đoàn xin chân thành cảm ơn quý khách đã bay cùng hãng hàng không quốc gia Việt Nam
thành viên Liên minh hàng không SkyTeam. Chúng tôi hy vọng sẽ được đón tiếp quý khách trên những chuyến